Trong xin lỗi vì thời gian qua cháu không quan tâm những lúc vợ cô đơn, mãi lo công việc xa nhà không dành thời gian khiến vợ phải buồn hơn. Không biết cảm giác vỡ mang vợ đã chịu đựng chất đầy trong tâm trí, mỗi ngày một chút tâm trạng với đi một chút gì đó trong không khí. Có phải chồng quá hững hờ hay vô tâm, có phải không vợ vợ đã quy chồng, vợ làm tất cả lúc chồng gục ngã. Chồng đã nợ vợ là một mái ấm như vợ từng mong, một đứa con thật là xinh xinh, đã từng hứa cho vợ được vui, cho vợ hạnh phúc nụ cười lung linh. Nhưng công việc đã không cho phép bắt chồng xa vợ. Những lúc cần chồng, lúc vợ ốm chồng không bên cạnh, chồng thấy vợ đau trong cơn ác mộng. Chợt tỉnh giấc chồng vội về nhà, thấy vợ ngất ngay bên cạnh cửa, khuôn mặt xanh trờn, đôi môi tím tái và những mảnh ly ngay bên bếp lửa. Chồng im lặng, bác sĩ cho biết sức khỏe quá yếu, nguy cơ đột tử, cần kề sát đánh ngang tay, chắc là tại chồng để vợ lo lắng về chồng chăm về. Cố lên vợ yêu, chồng ở đây sẽ không đi đâu. Nhìn chồng đi vợ, trả lời chồng đi, hãy nói với chồng dù là một câu. Phải làm sao cho vợ hiểu tỉnh lại, tắt chồng thật mạnh để chồng tỉnh táo. Ngày với ngày vợ vẫn im lặng, chồng đau biết mấy và không biết sao. Vợ lười quá ngủ nướng suốt ngày, không ai trò chuyện với chồng mỗi đêm, không ai làm cơm, không ai giặt đồ. Mỗi khi đêm về quần áo lấm lem, không còn ai với dọn nhà cửa, không còn ai để chồng chiêu chọc, không còn ai để chồng tâm sự, không còn ai để chồng cau cọc. Cần vợ lắm là ngay lúc này, mình đã từng hứa ra một chú nhóc, nhưng bây giờ vợ lại nằm đó không ăn không uống với chồng là một cú sốc. Vợ có biết không, từng ngày chồng rất lo lắng, đêm dài không dám ngủ trong sợ ác mộng sẽ cướp vợ đi trong đêm mai. Dậy đi vợ, nghe chồng kể chuyện rắp cho vợ nghe, một nửa của nhau vợ đã từng hứa mình phải cùng nhau tạo một mái nhà vẽ tranh tô màu. Chồng hối hận, thực sự hối hận, chồng vô dụng không giữ được vợ. Chồng hối hận, thực sự hối hận, chồng quá vô tâm, chồng quá hững hờ. Chồng hối hận, thực sự hối hận, sợ một ngày mất vợ mãi mãi. Chồng hối hận, thực sự hối hận, điều chồng rất sợ vợ không tỉnh lại. Phải làm sao cho vợ hiểu suy nghĩ nữa có biết không? Cho dù mai này định mệnh sau khi sợi dây tơ hồng đứt làm đôi, cho dù đôi mình xa hai thế giới nhưng tình yêu này mãi không thay đổi. Cô chồng kia quần áo sập sệt quá, chồng đã ăn tối chưa? Không biết tự lo cho bản thân mình, nếu lỡ sau này không còn vợ nữa thì phải làm sao hả? Chồng hư lắm biết không hả? Vợ xin lỗi chồng vì đã ngủ quên, để chồng lo cho vợ nha. Quần áo của chồng vợ đã ủi sẵn hết rồi, vợ treo trong tủ đó. Tính chồng hậu đồng cứ ủi lại cháy nên mọi thứ cứ để vợ lo. Nhưng nên nhớ nếu vợ đi rồi phải biết tự lo, có biết không? Mỗi ngày trôi qua là niềm hạnh phúc vì vợ được chăm sóc cho chồng. Bữa ăn tối vợ đã nấu rồi, chồng ăn trước đi và không đói. Vợ thấy mệt quá vợ ngủ chút nha, vợ ngủ một chút thôi. Hãy hứa với vợ chồng sẽ sống tốt, sẽ sống thật tốt cho vợ xem, để sáng ngày mai khi vợ tỉnh giấc nước mắt không làm khuôn mặt vợ lắm. Phải làm sao cho vợ hiểu production.